Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo kiểu cổ xếp ly, vai nhún, cửa tay xếp ly như trên Thúy yêu cầu. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, và chân thành cảm ơn rất nhiều. Một lần nữa, rất vui được gặp lại cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo như trên Thúy yêu cầu. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với mình nhé. Và vải, bạn gập đôi lại như thế này. Đây là sóng vải ạ. Chúng ta gạch một đường thẳng trên đầu vải. Và tiếp đó, chúng ta vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Sau đó chúng ta tính rộng vai bằng 1/2 của vai. Vai 36 là được 18 cm. Tiếp đó chúng ta xiên vai là 4 cm. Và chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực. Vòng ngực 84 là bằng 21 cm. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 25 cm. Chúng ta tính hạ eo là 37 cm. Và tiếp đó chúng ta tính dài áo. Áo này là áo phông suông để mặc đóng thùng vào chân váy hoặc là quần tây. Dài áo 60. Và cộng 3 cm lai áo là 63 cm. Chúng ta vẽ đây là lai áo. Và đây là đường hạ eo, hạ đầu ngực. Và đây là đường hạ nách. Đây là đường xiên vai. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 cm cử động. Vòng ngực 84 là được 21 cm và cộng 2 cm cử động là 23 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm cử động. Vòng eo 72 là được 18 cm và cộng 3 cm cử động là 21 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông là bằng 1/4 của vòng mông cộng 3 cm cử động. Vòng mông 86 là được 21.5 cm và cộng 3 cm cử động là 24.5 cm. Và chúng ta vẽ sườn áo. Mặc dầu là áo suông nhưng chúng ta vẫn vẽ eo vào một chút để cho form áo được đẹp. Và tiếp đó chúng ta lên 2 cm để sa vạt lai áo. Bạn sa vạt lai áo lên đến 2/3 của lai nha. Đây là vai cơ bản. Và bây giờ chúng ta mở một ly vai để chúng ta mở xếp ly cổ. Và từ vai cơ bản này bạn lấy thêm ra là 5 cm. Và từ điểm đầu vai bạn xuống 4 cm là từ ở đây. Sau đó từ điểm ra 5 cm này đến điểm vào cổ cơ bản bạn gạch thẳng như thế này. Mình thay bút đỏ để các bạn nhận định được cho dễ ạ. Từ đoạn vai đến đoạn đây là 5 cm. Sau đó chúng ta mở ly nha. Và tiếp đó đây là đoạn sườn. Bạn vào sườn là bằng 1/10 của vòng ngực trừ lại 2 cm. Vòng ngực 84 được 8.4 cm và trừ lại 2 cm là còn 6.4 cm để chúng ta lấy độ cong nách tay trước. Và từ điểm vai này bạn vào cho mình là 2 cm. Và bạn gạch như thế này. Sau đó bạn vẽ nách tay trước. Nếu bạn có thước cong thì bạn vẽ cong nách nha. Đây là nách cơ bản để chúng ta mở ly vai.
tiếp đó chúng ta tính vào cổ bằng 1/5 của vòng cổ cộng 2 xăng và vòng cổ 36 xăng và 1/5 là được 7.2 xăng và cộng thêm 2 xăng nữa là chúng ta vào cổ 9.2 xăng. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ là bằng vào cổ cộng thêm 1 xăng là chúng ta xuống cổ 10.2 xăng. Và tiếp đó từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ gạch nối lại như thế này. Và bây giờ chúng ta vẽ cong cho cổ. Và bạn vẽ bung đoạn cổ này ra là 2 xăng nha. Đây là điểm hạ đầu ngực. Thì tiếp đó bạn vẽ ra như thế này. Và từ đây là sống vải, bạn vào là 4 xăng. Và tiếp đó bạn để thước từ đầu vai cho đến vào cổ, sau đó bạn chia ra lấy 1/2. Và từ điểm 1/2 này bạn chia ly ra là mỗi bên 2.5 xăng. Nghĩa là chúng ta mở ly vai là 5 xăng, như ban đầu chúng ta đã cộng ra thêm 5 xăng. Và tiếp đó bạn để thước như thế này. Từ điểm vào 4 xăng ngay hạ đầu ngực này cho đến điểm mở ly của vai thì bạn gạch như thế này. Và bên này cũng vậy, bạn mở ra như thế này. Và tiếp đó đoạn sườn thì bạn mở bên sườn ra là 1.5 xăng. Và đoạn này bạn gạch xuống như thế này. Và từ đường cổ này thì khi bạn cắt là bạn cắt lên như thế này. Sau đó chúng ta điều chỉnh lại phần vai nha. Khi chúng ta mở ly này ra thì chúng ta sẽ điều chỉnh lại đoạn vai ạ. Bây giờ chúng ta cắt nha, chúng ta vừa xong thân trước. Chúng ta vừa cắt xong thân trước, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau nha. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau cho áo ạ. Chúng ta rập thân trước lên, thân sau. Đường sống vải của thân trước trùng lên với đường sống vải của thân sau cho thật thẳng nha. Và các bạn lưu ý, đây là đường vai cơ bản như ban đầu, thì bây giờ chúng ta tính vai thân sau là bằng đường vai cơ bản này nha. Đây, mình vẽ gạch xuống như thế này để cho các bạn dễ nhận ra ạ. Từ đường vai cơ bản của thân lấy lên là 2 xăng để chúng ta tính chòm vai cho thân sau. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ cho thân sau là bằng vào cổ thân trước cộng thêm 0.5 xăng. Chúng ta vào cổ thân sau là 9.7 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai sau là bằng 1/2 của vai cộng thêm 0.5 xăng. Và tiếp đó đây là đường hạ nách của thân trước, thì bây giờ chúng ta giảm bên sườn 1.5 xăng thì chúng ta giảm chia đều ra phần hạ nách xuống một ít và phần lai lên một ít để chúng ta đoạn bên sườn này ra cho khi chúng ta ráp lại là trùng sườn với nhau. Đây là eo. Và phần lai trong này bạn lấy giảm lên phần lai trong là 1 xăng. Và chúng ta muốn vẽ cho nhanh, chúng ta sang lược lại rộng áo của thân trước. Bây giờ chúng ta lấy thân áo của thân trước ra để tiếp tục chúng ta vẽ thân áo của thân sau nha. Đây là lai của thân sau, đây là đường hạ eo. Và đây là đường hạ nách. Và đây là rộng áo của thân trước
Thì bây giờ từ rộng áo của thân trước chúng ta giảm lại 0,5 cm để lấy rộng áo của thân sau. Tại sao thân áo của thân sau lúc nào cũng nhỏ hơn thân áo của thân trước là từ 0,5 cm đến 1 cm? Là bởi vì phụ nữ của chúng ta phần trước có bụng và ngực lớn, vì vậy chúng ta lấy thân trước lớn hơn thân sau để khi mặc lên là được cân bằng với lại thân áo. Các bạn lưu ý nha. Và tiếp đó từ sườn của thân sau bạn lấy vào 5 cm để chúng ta lấy độ cong nách của thân sau. Và tiếp đó bạn để thước từ điểm 5 cm đến điểm vai, bạn gạch thẳng như thế này. Và tiếp đó đoạn nách này bạn chia ra là lấy 1/3 để chúng ta vẽ cong nách. Và bạn vẽ cong nách. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ thân sau là 4 cm. Bạn để thước xiên như thế này, từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ chúng ta gạch xiên như thế này. Sau đó chúng ta vẽ cong vòng cổ lại. Đây là sóng vải gập đôi. Bạn lưu ý nha. Chúng ta vừa xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt nha. Về thân sau này, đây là sóng vải. Chúng ta sẽ hở một đoạn này để khi chúng ta mặc vào cho nó dễ. Và từ cổ, bạn sẽ xuống là 12 cm. Tiếp đó, bạn may. Bạn sẽ hở một đoạn này, sau đó bạn gài một hạt nút ở phía trên này, ở phía trên cổ này. Đây, có nghĩa là đoạn này bạn sẽ hở nha. Bạn sẽ V hoặc là bạn sẽ nhọn xuống, hoặc là bạn cũng có thể sẽ giọt nước, thì phụ thuộc vào lại sở thích của bạn nha. Bởi vì mẫu áo này là mẫu áo cổ nhỏ, vì vậy chúng ta phải xẻ xuống để chúng ta gài nút phía sau khi chúng ta mặc vào cho nó dễ. Các bạn lưu ý nha. Chúng ta vừa xong, bây giờ tiếp tục cắt tay áo, sau đó chúng ta sẽ rã kiểu cho thân trước Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt tay áo nha. Tay áo vải bạn gập đôi lại như thế. Đây là sóng vải. Chúng ta gạch thẳng một đường ở dưới lai tay. Sau đó từ sóng vải bạn vào 5 cm. Chúng ta nối đường 5 cm này lại. Tiếp đó chúng ta tính dài tay. Áo này là tay dài đến cùi chỏ, vì vậy chúng ta lấy dài tay là 28 cm và cộng thêm 2 cm của lai tay là 30 cm. Hai cm của lai tay là đây. Và tiếp đó chúng ta tính hạ độ sâu của nách tay áo là bằng hạ nách trong thân áo chia đôi cộng 4 cm. Hạ nách trong thân áo hồi nãy là chúng ta lấy 21 cm, chia đôi là được là 10,5 cm và cộng 4 cm là chúng ta hạ nách được 14,5 cm ở đây. Và chúng ta tính rộng tay bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 cm. Hạ nách trong thân áo 21 cm trừ lại 1 cm là 20 cm ở đây. Và trên vai tay này là có nhún phùng. Bạn để lưu ý tay này nhún phần vai rất là nhiều nha. Cho nên bây giờ chúng ta tính để có độ nhún của phần vai thì đây là điểm dài tay. Bạn lấy lên thêm là 3 cm. Và tiếp đó từ điểm lên 3 cm này đến điểm xéo này bạn gạch như thế này, và điểm xéo này bạn chia ra lấy 1/3. Sau đó từ điểm gốc này thì bạn lấy ra là 4 cm và bạn mở độ bung tay là 3 cm.
Và đoạn búng xăng này bạn thẳng ra như thế này. Bây giờ chúng ta bẹp mở đoạn bông tay. Điểm này bạn khớp vô nhẹ, bạn bung nhẹ lên. Đây là phần này là phần để chúng ta nhúng trên vai, và dưới lai tay có phần để xếp ly. Thì bây giờ chúng ta tính cửa tay là bằng rộng tay, và tiếp đó chúng ta gạch thẳng xuống như thế này. Và cửa tay này là cửa tay rộng, vì vậy bạn sa vạt lên một chút xíu là khoảng 1 cm. Chúng ta vừa vẽ xong tay, bây giờ chúng ta cắt nha. Đây là tay áo của chúng ta. Và đây là điểm tim. Bạn gạch thẳng như thế này. Từ điểm tim tay thì bạn giảm nách tay là 1 cm, 2. Bởi vì tay này là phần vai bung nhiều, vì vậy chúng ta còn giảm phần nách tay trước hơi nhiều hơn là tay áo thường. Và đây là nách trước. Chúng ta vừa xong phần tay. Bây giờ chúng ta xếp ly nha. Áo này ở phần lai có xếp ly. Thì bây giờ đây là tim tay nè. Thì bạn xếp một ly, bạn chia ra, bạn xếp làm sao mà nó bằng với lại cửa tay của mình nha. Ly đầu tiên là bạn xếp chụm lại ở phần tim giữa này. Đây là ly đầu tiên, ly chính giữa. Và tiếp đó bạn xếp tiếp ly thứ hai. Bạn cứ cách nhau 1 cm. Và khi bạn xếp xong như thế này, đây, có nghĩa là tim ở chính giữa thì bạn xếp 2 ly chụm vào, và tiếp đó bạn xếp phần thân sau thì chụm theo thân sau, mà phần thân trước thì chụm theo thân trước, và nó ra như thế này. Và tiếp đó bạn tính từ dưới lai, bạn lấy lên độ xòe là 6 cm, và bạn gạch như thế này. Và tiếp đó bạn may 2 đường chỉ dàn với nhau như thế này. Đây, có nghĩa là bạn xếp xong, bạn may một đường chỉ dàn lên đây, bọc vào đây, dàn lên đây. Có nghĩa là bạn may 2 đường chỉ, hoặc là bạn may chỉ dí dắt. Bạn may chỉ dí dắt lên cái đoạn này, là có nghĩa là đây là phần tay. Khi phần tay thì bạn xếp ra là nó như thế này. Đó. Và đây là cửa tay, thì bạn canh bạn xếp làm sao khi nó vừa đủ với lại đoạn cửa tay của mình nha. Và phần trên này thì bạn nhúng hoặc bạn xếp ly thì phụ thuộc vào sở thích của bạn. Và trước khi bạn nhúng thì bạn may 2 đường chỉ cho thật thưa, may 2 đường chỉ song song với trên cái mí đường may này. Sau đó bạn lật qua bên trái, bạn nắm rút 2 đường chỉ bên trong lại. Khi rút chỉ bên trong thì bên phải sẽ được bung lên. Bên phải phần chỉ rút lại nó sẽ được bung lên, thì khi bạn nhúng lại phần tay nó sẽ đẹp. Đó là cái cách nhúng nha. Phần tay lên là nó sẽ đẹp. Tiếp đó chúng ta mở ly của cổ áo nha. Đây là thân trước. Trước khi mở ly của cổ áo thì bạn cắt nẹp nha. Ví dụ nẹp cổ thân trước nha, còn nẹp cổ thân sau thì dễ rồi, thì bạn cắt sau nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu mở ly ạ. Bạn khép ly vai này lại. Chúng ta khép lại xong, bây giờ bạn điều chỉnh lại cái phần vai, là bạn lấy từ điểm này thẳng lên đây. Có nghĩa là chúng ta
giảm đoạn này xuống là khoảng 1 cm. Thì thân sau hồi nãy chúng ta đoạn này cũng giảm xuống để chúng ta khép cái ly sườn, bạn nhớ không ạ? Cho nên nó bù qua lại với lại thân sau, vì vậy bạn đừng lo nha. Và tiếp đó bây giờ chúng ta chia ly. Đoạn này bạn vào 4 cm, thì điểm ở trên cổ bạn vào 4 cm và bạn mở xuống đây 4 cm này, bạn mở xuống một ly. Và tiếp đó từ điểm bạn cách với nhau là 3 cm, bạn cũng mở một ly. Và tiếp đó bạn cũng cắt với nhau, bạn mở một là cũng là 3 cm. Bạn canh ly này thì xuống cao hơn một chút và ly này xuống thấp hơn một chút. Có nghĩa là bạn canh làm sao độ xiên này xuống đụng với độ xiên này giúp mình. Có nghĩa là khi ly trên này nó ngắn lần, xuống đây là nó dài lần, và xuống dưới này là dài đụng ngay đầu đỉnh ngực nha. Chúng ta mở ly nha. Chúng ta mở ly này thì bây giờ chúng ta khóa lại phần ly sườn. Có nghĩa là phần ly sườn là chúng ta không sử dụng nữa. Sau đó bạn điều chỉnh lại sườn một chút. Chúng ta khóa phần ly sườn thì được mở phần ly này ra đầu tiên. Và tiếp đó bạn mở phần ly này, ly thứ hai, và tiếp đó ly thứ ba và ly thứ hai. Thì bạn bấm nhẹ xuống cái góc dưới này, bạn chừa lại một mí khoảng 1 ly nha. Và đây cũng vậy, bạn chừa lại một mí nhẹ. Và đây chúng ta đang mở ra như thế này. Mình mới vừa dán một miếng giấy khác lên và mình cắt như thế này. Thì mình mở ly ra là bạn mở ly đầu tiên là 2,5 cm, sau đó ly thứ hai là 2 cm, ly thứ ba cũng là 2 cm. Ly đầu tiên cho nhiều một chút nha. Sau đó bây giờ chúng ta xếp lại. Bạn xếp qua bên phần sống vải nha. Từ cái điểm mí bên này đến điểm mí bên này bạn gặp lại như thế này, và sau đó bạn xếp vô như thế này nè. Và từ bên này cũng vậy, hai cái mí bên này ghép lại với cái mí bên này thì bạn gặp lại chính giữa, bạn xếp lại như thế này. Có nghĩa là những ly này đi thẳng xuống chứ không có đi xuyên qua như thế này. Bạn lưu ý cũng là cách xếp ly, nhưng mà có nhiều ly trong mẫu đi xuyên ra như thế này, tỏa ra. Còn ly này, ly trong mẫu này thì 3 ly đi thẳng xuống, vì vậy chúng ta đi thẳng xuống như thế này. Sau đó bạn điều chỉnh lại cái đường cổ. Và chúng ta gọt. Đây. Chúng ta gọt xong, sau đó bạn mở ra như thế này. Khi bạn cắt là bạn rập trên vải, bạn cắt như thế này luôn. Bạn chừa đường may, đường cổ là 0,5 cm, vai 1 cm và vòng nách 0,5 cm và sườn 0,5 cm. Đó, bạn chừa ra rồi bắt đầu bạn cắt lên bạn may, không còn có bên nữa, bởi vì bên này là chúng ta khóa lại rồi. Là đây, khi bạn xếp lại cái phần ngực này tự động nó sẽ đưa lên, là nó làm cho mình có phần ngực đẹp. Bây giờ mình xếp lại, xem lại vòng cổ khi mình cắt nẹp là đã chuẩn khi mình xếp chưa. Thật sự ra mình xếp hoa nó không được hoàn hảo lắm, mà mình làm tạm nha. Các bạn xếp hoa đẹp thì các bạn làm, và hoa thì trùng với lại màu vải của áo nha. Và sau đó bạn gắn ở ngay cái điểm ly thứ ba này. Đây, bạn đang gắn ở điểm đây. Và tiếp đó bạn đi xuống, bạn bẻ vập cái đoạn này lại và bạn đi xuống ngay cái đầu ly này là của đường sườn. Và mẫu tay này trên vai phần nhún rất là nhiều, cho nên bạn lưu ý nha, nhún cho được bung lên. Bạn cắt thêm một miếng nẹp cổ của thân sau giống nẹp cổ của thân trước như thế này. Sau đó hai nẹp cổ, vai của nẹp cổ bạn ráp lại, và vai của thân trước và vai thân sau bạn may lại, và tiếp đó bạn may cái nẹp vào.
thì nó rất là giản. Mình vừa hoàn thành xong mẫu như trên. Hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình, chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc tất cả mọi người luôn được nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới